Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Ông Kính Đọc Truyện TV. Sau đây tôi xin đọc tiếp truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 61 với tựa đề Thủ đoạn đẫm máu. Xin mời các bạn chú ý lắng nghe. Đang khi nói chuyện, cặp hỏa quyền kia của hắn giống như mưa rơi rơi vào trên thân thể Trầm Tường, điên cuồng oanh kích Trầm Tường. Chỉ là trong nháy mắt, trên người Trầm Tường đều bị nắm đấm cuồng bạo kia bắn trúng. Tình huống này lại là phàm võ cảnh tầng 7. Trầm Tường không nghĩ tới Dược Thông dĩ nhiên đến sâu như vậy. Làm cho hắn phẫn nộ nhất chính là Dược Thông này dùng thủ đoạn ti tiện đối với hắn, làm hắn không cách nào điều động chân khí, cả người vô lực. Thân thể Trầm Tường có thể nói là cường hãn, tuy rằng gặp phải trọng quyền của phàm võ cảnh tầng 7, nhưng không có bởi vậy mà trọng thương. Điều này cũng làm cho Dược Thông kinh hãi không ngớt. Người là lúc nói chuyện vừa nãy từ trong miệng phun ra độc dược vô sắc vô vị đến, mà túy kinh mạch của ta, làm cho chân khí của ta không có cách nào thông qua kinh mạch phát ra, đúng không? Trầm Tường thấp giọng nói, dùng cặp mắt trong suốt mà chấn định nhìn Dược Thông. Dược Thông không nghĩ Trầm Tường nhanh như vậy liền phát hiện thủ đoạn của hắn, nhưng hắn không hề trả lời, vẫn điên cuồng ra quyền đối với Trầm Tường như cũ. Trầm Tường vừa bắt đầu liền rơi xuống hạ phong, hơn nữa thực lực chân chính của Dược Thông lại là phàm võ cảnh tầng 7. Loại kết quả này khiến người ta kinh ngạc. Hiện tại bọn họ rõ ràng tại sao Dược gia muốn an bài Dược Thông đánh cùng Trầm Tường. Trầm Tường, ngươi chỉ có chút thực lực này sao? Thật làm cho ta thất vọng vậy. Lãnh U Lan hai tay ôm ngực, đứng ở nơi không xa, cặp mắt lạnh lạnh kia tràn đầy thất vọng. Lúc này Trầm Tường đã bị bức đến biên giới luận võ đài, rất nhanh liền bị đánh rơi xuống. Thủ đoạn của Dược gia phi thường cao minh, làm cho Trầm Tường khó lòng phòng bị, nhưng Dược gia thiên toán vạn toán cũng không nghĩ tới trên ngón tay của Trầm Tường có một giới chỉ ấn hình. Trong giới chỉ có hai mỹ nhân tuyệt thế, mà một cái trong đó là Đan Dược tông sư. Đây là một loại độc khí có tính chất ma túy mãnh liệt. Bất quá kinh mạch của ngươi còn rất cường hãn, thân thể lại trải qua tiên ma đàm rèn luyện. Chỉ cần ngươi vận chuyển thái cực thần công do thái cực độ trong đan điền ngươi vận chuyển, trực tiếp luyện hóa độc khí ra. Tô Mỹ Giao nói. Thái cực thần công vận chuyển, linh khí bốn phía điên cuồng tràn vào thân thể Trầm Tường, tiến vào kinh mạch, kể cả những độc khí ma túy này đều nhập đan điền, sau đó bị ngũ hành chân khí bên trong luyện hóa đi. Dược Thông vốn là muốn đánh Trầm Tường thành trọng thương, phế bỏ Trầm Tường, xong lại đánh bay xuống luận võ đài. Như bất luận hắn đánh làm sao, Trầm Tường vẫn dùng cái ánh mắt tràn đầy sát ý kia nhìn hắn, giống như người không liên quan gì cả. Trầm Tường đã có thể nhúc nhích. Cũng tại lúc này, mọi người lại thấy Dược Thông rút ra một đoạn đao hàn quang lóng lánh đâm tới lồng ngực Trầm Tường. Đi chết đi! Dược Thông quát một tiếng chói tai. Mọi người khiếp sợ không thôi, quảng trường phát sinh rối loạn, dồn dập mắng to lên.
Đoạn đao của Dược Thông chỉ chút nữa là đâm vào lồng ngực Trầm Tường. Trầm Tường vẫn không hề nhúc nhích, đột nhiên động, xương cốt cả người hắn nổ vang phát sinh âm thanh bùm bùm. Chỉ thấy hắn đưa tay trái ra bắt được đoạn đao, sau đó đại lực sờ một cái, đánh thành phấn vụn. Khốn kiếp, đầu tiên là dùng độc khí ma túy ta, hiện tại lại muốn liều lĩnh giết chết ta. Dược gia các ngươi thật ác độc. Trầm Tường tức giận, mắng to, hai tay tuôn ra chân khí màu xanh cuồng bạo, hai cánh tay đều lượn lờ, chân khí lập lòe vô cùng đáng sợ. Đi chết đi! Trầm Tường lên một tiếng, song quyền giống như mưa to gió lớn đánh vào trên người Dược Thông. Chỉ là trong nháy mắt, hơn trăm quyền hàm chứa khí cương cuồng lôi nện ở trên người Dược Thông. Dược Thông phát sinh tiếng kêu thảm thiết liên tiếp, mà Dược gia trưởng lão ở dưới đài đã bay tới. Trầm Tường thấy cảnh này, bàn tay nhất thời hóa thành vuốt rồng màu xanh to lớn, đầu ngón tay vuốt rồng chứa đầy chân khí màu xanh, trực tiếp xuyên thấu qua thân thể Dược Thông. Vài mũi tên máu từ thân thể Dược Thông dâng trào ra. Dược Thông bị thanh long chảo bắn trúng, trên người nhiều thêm 5 cái lỗ lớn, đều là bị chân khí đâm thủng. Hắn ngã xuống mặt đất rên rỉ, vẫn chưa chết đi. Trầm Tường dừng tay! Dược gia trưởng lão kia oanh đến một quyền. Trầm Tường một cái lắc mình tách ra, chỉ thấy bắp đùi hắn đột nhiên bùng lên chân khí lôi mang, đột nhiên giơ lên, sau đó giống như một búa lớn lượn lờ, thanh lôi chém xuống, rơi vào bên hông Dược Thông kia. Dừng tay! Dược gia trưởng lão kia bắt đầu điên cuồng hét lên lần thứ hai, nhưng Dược Thông đã bị một chân cuồng bạo của Trầm Tường chém thành hai đoạn, chết ở trên đài tỷ võ. Tình cảnh cực kỳ máu tanh, khiến sống lưng người ta lạnh cả người. Quảng trường yên tĩnh một cách chết chóc, có thể nghe được âm thanh không ít người nuốt nước miếng. Cử động của Trầm Tường làm cho tất cả mọi người khó có thể tin, lại ở trước đại môn Dược gia, ngay ở trước mặt Dược gia trưởng lão chém giết một con cháu đắc ý của Dược gia, hơn nữa còn là máu tanh như vậy. Thời điểm hắn muốn giết ta, vì sao ngươi không ngăn cản? Hắn giết chết ta có thể, lẽ nào ta giết hắn lại không được? Hơn nữa ta còn không có dùng thủ đoạn đê tiện như hắn. Thanh âm Trầm Tường tràn ngập âm lãnh cùng phẫn nộ. Vừa nãy nếu như không phải hắn có thể đúng lúc xua tan độc khí, hắn sớm đã bị giết chết. Vừa nãy Dược Thông dùng thủ đoạn đâm Trầm Tường, đây là mọi người đều nhìn thấy, đây là trái với quy tắc. Đã như vậy, Trầm Tường trái với quy tắc giết chết Dược Thông cũng không có cái gì là đáng nói. Người muốn đánh cùng ta sao? Trầm Tường lạnh lùng nhìn về phía Dược gia trưởng lão kia, sát khí cả người tăng vọt. Dược gia trưởng lão kia nhìn thi thể chém đôi dưới mặt đất kia, khuôn mặt già nua tràn đầy vẻ dữ tợn, trong ánh mắt cùng tràn ngập sát ý. Lúc này mấy vị trưởng lão Dược gia cùng dồn dập bay đến. Ha ha, quá buồn cười, tiểu tử Dược gia phá hoại quy tắc muốn giết người ta, nhưng vẫn không giết nổi, trái lại mất mạng. Hiện tại lão gia hỏa Dược gia muốn tìm người ta báo thù sao? Trong quảng trường, một người gan lớn đột nhiên cười lên. Có người lên tiếng, mọi người trong sân cũng dồn dập cười nhạo Dược gia. Điều này làm cho sắc mặt những Dược gia trưởng lão kia cực kỳ khó coi. Bọn họ đúng là hận chết Trầm Tường, cho nên mới sắp xếp Dược Thông tỉ thí cùng Trầm Tường, để Dược Thông trước đó ăn vào giải dược, dùng độc khí nói chuyện cùng Trầm Tường, bởi vậy liền để Trầm Tường trúng chiêu.
Nhưng Dược Gia đã đánh giá thấp thực lực của Trầm Tường, Dược Thông cũng không cách nào tạo thành trọng thương cho Trầm Tường. Hắn không muốn lãng phí cơ hội, dưới tình thế cấp bách lấy ra đoạn đao đi đâm Trầm Tường. Dưới cái nhìn của hắn, thực lực của Dược Gia ở Nam Vũ Quốc cường đại nhất định có thể bảo vệ hắn, huống hồ hắn lại giết Trầm Tường. Trầm Tường, Dược Gia chúng ta sẽ không bỏ qua cho ngươi. Trưởng lão kia ôm hận nói, trong thanh âm tràn đầy oán độc. Trầm Tường cười lạnh nói, đường đường là Dược Gia, mức độ xuống dốc lại như vậy, ta sẽ không bỏ qua cho Dược Gia các ngươi đâu. Các bạn vừa nghe xong truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 61 với tựa đề Thủ đoạn đẫm máu. Ở video tiếp theo, tôi xin đọc tiếp truyện Ngạo Thế Đan Thần tập 62 với tựa đề Mỹ Nhân Rời Đi. Xin mời các bạn chú ý theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.